mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tin y tế trên website mạng y tế.vn. Cuba để quốc tang tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Theo phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại La Habana, tối ngày 21 tháng 9 năm 2018 giờ địa phương, tức sáng ngày 22 tháng 9 năm 2018 giờ Hà Nội, Hội đồng Nhà nước Cuba thông báo quyết định để quốc tang tưởng niệm Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang, người đã từ trần sáng ngày 21 tháng 9 năm 2018 giờ Hà Nội ở tuổi 62. Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần sáng ngày 21 tháng 9 năm 2018 hưởng thọ 62 tuổi. Trong thông cáo đưa ra trên truyền hình nhà nước, Cuba sẽ để tang chính thức tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ 6 giờ 00 phút ngày 22 tháng 9 năm 2018 giờ địa phương, tức 17 giờ 00 phút ngày 22 tháng 9 năm 2018 tức giờ Hà Nội, tới 24 giờ 00 phút ngày 23 tháng 9 năm 2018 tức 11 giờ 00 phút ngày 23 tháng 9 năm 2018 giờ Hà Nội, và nghi thức quốc tang sẽ diễn ra trong cả ngày 24 tháng 9 năm 2018. Theo thông cáo, trong thời gian quốc tang, các tòa nhà công và các trụ sở quân sự trên cả nước Cuba sẽ treo cờ rủ, không tổ chức các hoạt động vui chơi, giải trí công cộng. Báo Juventud Rebel của Cuba thông tin về quốc tang. Ảnh chụp màn hình. Sáng cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernández đã gửi lời chia buồn tới nhân dân Việt Nam sau khi nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời, đồng thời dành một phút mặc niệm nhà lãnh đạo Việt Nam trước phiên làm việc tại trụ sở Quốc hội. Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo đề cao tình hữu nghị giữa Việt Nam và Cuba và nhắc lại chuyến thăm Cuba của cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang vào tháng 11 năm 2016, cũng là thời điểm tòa nhà Capitolio, trụ sở chính của Quốc hội Cuba được khai trương. Cùng ngày, báo giới chính thức của Cuba, gồm Granma, Prensa Latina, Juventud Rebel, hãng thông tấn nhà nước Cuba ACN, trang mạng Cuba Debate, vân vân, đã đồng loạt đưa thông tin Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần, đồng thời bày tỏ niềm thương tiếc đối với người đứng đầu nhà nước Việt Nam. Chính phủ Venezuela cùng ngày đã gửi điện chia buồn tới chính phủ và nhân dân Việt Nam về sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Trong thông cáo, Bộ Ngoại giao Venezuela đã đề cao sự nghiệp chính trị mẫu mực của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, người đã trở thành trụ cột thực sự trong nỗ lực củng cố thế giới đa cực vì sự hòa hợp và hợp tác giữa các quốc gia. Chính phủ Venezuela cũng đánh giá cố Chủ tịch nước Việt Nam là một người bạn dũng cảm và chân thành, đã góp phần làm sâu sắc thêm mối quan hệ anh em và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam và Venezuela. Đồng thời khẳng định, Chủ tịch Trần Đại Quang sẽ luôn được ghi nhớ và tôn vinh như một người tiếp bước trung thành của những cuộc đấu tranh anh hùng của dân tộc Việt Nam và là người thừa kế thực sự của di sản Hồ Chí Minh. Ngày 21 tháng 9 năm 2018, chính phủ Argentina đã gửi lời chia buồn sâu sắc và tình cảm hữu nghị tới chính phủ và nhân dân Việt Nam khi nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời sau một thời gian mắc bệnh hiểm nghèo. Thông cáo của Bộ Ngoại giao và Tôn giáo Argentina nêu rõ, trong nhiệm kỳ của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, quan hệ chiến lược giữa hai nước đã không ngừng được củng cố và phát triển, đồng thời nhấn mạnh vai trò của Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ luôn được chính phủ và nhân dân Argentina nhớ mãi. Cùng ngày, Tổng bí thư Đảng Cộng sản Argentina Victor Cot cũng đã gửi lời chia buồn tới Đảng Cộng sản và nhân dân Việt Nam trước mất mát to lớn sau sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Trong một thông điệp trên mạng xã hội, đồng chí Victor Cot nhấn mạnh vai trò to lớn và quan trọng của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trên cương vị và trọng trách của mình, đồng thời khẳng định Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã cống hiến trọn đời cho cuộc đấu tranh vì một thế giới tốt đẹp hơn. Trước đó cùng ngày,
Tổng thống Mexico Enrique Peña Nieto đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Theo phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Mexico, trên tài khoản cá nhân Twitter, nhà lãnh đạo Mexico đã viết: "Tôi rất tiếc trước sự qua đời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, người mà cá nhân tôi đã vinh dự được gặp. Xin gửi lời chia buồn và tình đoàn kết tới người dân Việt Nam." Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cùng ngày đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại New Delhi dẫn lời chia buồn của Thủ tướng Ấn Độ được chia sẻ trên mạng Twitter viết: "Xin gửi lời chia buồn sâu sắc và chân thành tới Đảng, dân tộc và nhân dân Việt Nam, cũng như tới gia đình Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang." Thủ tướng Modi cũng đã nhắc lại chuyến thăm mới đây của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới Ấn Độ khi viết: "Chúng tôi đã có những kỷ niệm về tình hữu nghị vĩ đại mà Ngài dành cho Ấn Độ, cũng như việc Ngài đã có chuyến thăm cấp nhà nước thành công tới Ấn Độ hồi tháng 3 năm nay." Theo Thông tấn xã Việt Nam, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.